Hôm nay Ri sẽ thay các bạn tìm hiểu về tám quyển planner này thật là chi tiết để các bạn xem xét là có nên mua hay không nha. Trong số này á, thì đây là những quyển mà Ri được tặng nè, còn đây là những quyển mà Ri dùng tiền mình để mua. Đa số những planner mà Ri sử dụng ở đây là planner của Việt Nam, chỉ có 2 quyển này là planner của Hàn và một quyển này là planner Starbucks của Mỹ. Các bạn hay hỏi Ri là planner với bullet journal thì khác nhau như thế nào. Thực ra thì điểm khác biệt chính đó chính là planner thì có kẻ sẵn những cái ô kế hoạch ngày, kế hoạch tháng, kế hoạch tuần để cho các bạn có thể dễ dàng viết vô mà không cần phải kẻ thêm thôi. Và những planner gần đây thì cũng có sự học hỏi với những cái layout của bullet journal nên nó cũng có sự dung hòa nhất định giữa hai thể loại này. Ok, không tốn thời gian của các bạn nữa, bây giờ mình sẽ vào review luôn ha. Furin có bìa là giấy cứng và để trần luôn gáy như thế này. Nhìn rất hay, nhưng nếu các bạn có thói quen để chung sổ với nhiều đồ khác thì kiểu bìa này sẽ dễ cong quăng hay là dơ gáy nha. Mấy trang đầu có khung để mình trang trí hoặc là ghi tùy ý. Đi kèm có sticker lịch 2021 lẫn 2022 nè. Thiết kế của Furin thì chuyên về tối giản rồi. Trên kế hoạch tháng chừa trắng nhiều cho mình tự do ghi chép và trang trí tùy ý. Kế hoạch tuần thì ngoài kẻ ở bên trái thì vẫn kèm theo một trang trắng cho mỗi tuần. Đi làm thì sẽ rất cần trang này vì có nhiều việc không đủ để ghi vào bên trái á. Phía sau có một vài trang trống dạng dot grid nhưng không nhiều. Mặt lưng cũng là bìa cứng không thôi. Chất giấy của Furin mới đầu nhìn thấy hơi mỏng, nhưng khi viết lên lại chống thấm tốt. Ready 2 lớp vẫn không bleed vào mặt sau và khá ít ghosting nè. Đây là quyển rẻ nhất trong đám luôn nè. Bìa giấy cứng rất cứng, là dạng Eco Hem có ép hoa lá nhìn tinh tế và nghệ nghệ. Gáy lò xo quen thuộc, kiểu này thì sẽ bền hơn gáy trần của Furin nhưng hay sợ cấn tay khi viết á. Vừa vô là có trang đề tên, một trang trắng để trang trí cover tháng hoặc là ghi mục tiêu gì đó tùy ý. Kế hoạch tháng thì không có đề sẵn ngày, dòng kẻ rất là nhạt luôn, các bạn khó nhìn thấy đúng không? Ri mê sổ tay handmade ở chỗ là hay làm dòng kẻ hoặc là template màu nhạt như vậy. Khi mình trang trí nó sẽ nổi bật nội dung của mình chứ không bị mấy dòng đập vào trong mắt nhìn mất thẩm mỹ á. Có chỗ ghi nốt, theo dõi thói quen, rồi mấy cái dòng nhỏ nhỏ nữa nè. Tận dụng tối đa diện tích giấy luôn. Kế hoạch tuần là khung đơn giản kèm theo trang trắng ở kế bên. Trang này dạng caro, vẫn là caro rất nhạt và thẩm mỹ, các bạn xem nè. Đến cuối sổ có một ít trang trống kèm theo lịch năm 2022, 2023, trừ lề nhiều để mình ghi ngoài lề nè. Tới đây là hết rồi. Cũng như Furin là cảm giác giấy khá mỏng, nhưng khi viết lên Ri thấy không thấm qua mặt sau, giấy cũng không bị động mực nè. Hồi trước thì Ri thích những cái giấy mà càng dày, càng chống thấm nhiều càng tốt. Nhưng mà xài một thời gian mới thấy là những cái loại mà có keo nhiều quá nó sẽ làm cho mực nó lâu thấm vào trong giấy, nó lâu khô á. Nên là viết nó dễ bị lem, khá là khó chịu. Thì bây giờ Ri thích là nó hy sinh một tí xíu cái độ chống ghosting qua mặt sau, nhưng mà nó thấm tốt và nó viết được nhanh. Thì cái sổ này, cái giấy này của sổ tay handmade đáp ứng được cái điều kiện đó. Năm ngoái sổ tay handmade có làm một cuốn planner rất là chi tiết và hợp với mấy bạn thích trang trí á, và năm nay họ cũng bán lại nên Ri không review lại cuốn đó mà review cuốn này. Cuốn này là mới của năm nay, thì cuốn này tối giản hơn, giá thành ổn hơn và Ri nghĩ là phù hợp với mấy bạn nào đi làm á. Năm nay Dot Grid ra thêm nhiều màu mới đẹp lắm, nhất là cái màu vàng mù tạt này nè. Bìa giải da cứng cáp, gáy may chỉnh chu và dây đóng dấu còn đốt sẵn đuôi cho đừng bung ra nữa. Dây thun thì trùng màu với sổ luôn. Một đặc điểm của Dot Grid là khi các bạn càng xài sẽ càng thấy là người làm ra cuốn sổ này thực sự là một người dùng sổ, bởi vì từng chi tiết nhỏ, từng cái hoàn thiện ở trong cuốn sổ rất là tinh tế và rất là quan tâm tới trải nghiệm của người dùng. Đi kèm mỗi cuốn planner là đồ kẹp viết dạng dán, các bạn có thể xài hoặc là không. Màu miếng này cũng tương thích với bìa. Ri chưa thấy brand nào làm option kẹp viết này ngoài Dot Grid hết á. Có một tờ sticker được thiết kế riêng với những icon kế hoạch và phân trang nè. Bây giờ là tờ giới thiệu được thiết kế chỉnh chu, có tiếng Việt và tiếng Anh luôn. Bạn nào mới làm quen planner thì sẽ rất thích tờ này nè. Sổ không có tình trạng trang đầu dính vào bìa mà nó bung hẳn ra luôn. Và có chỗ ghi tên. Trang trống tiếp theo mình muốn trang trí hay là ghi index gì đó thì tùy ý. Đây là lịch của 2 năm nè. Tiếp theo là 4 trang trắng ghi mục tiêu năm hay là gì cũng được. Caro năm nay của Dot Grid là dạng đứt nét và ô chỉ có 4mm thôi, in cũng nhạt nữa, nhìn đẹp hết các bạn. Bên đây là kẻ ngang để ghi list nè, dòng cũng đứt nét luôn. Monthly để trống phần ngày, có chỗ theo dõi thói quen và phần trống bên dưới này là caro đứt nét luôn. Hết 12 trang tháng thì mới tới kế hoạch tuần.
Thay vì cho một bên kế hoạch tuần và một bên trang trắng thì Doddridge mở rộng 7 ngày ra cho 2 trang và có một phần trống ở đầu. Có nhiều không gian để ghi chú trong ngày hơn và có một khoảng nhỏ để ghi các việc phát sinh. Ri thấy là việc có một trang trắng riêng nó sẽ phù hợp với những bạn nào mà thích trang trí ở một cái trang riêng như vậy, hoặc là bạn nào mà có những cái project cần phải có không gian rộng để ghi. Ri có một người bạn rất là tiếc vì Doddridge không có để một trang trơn mà dàn hết tất cả các thứ qua. Riêng Ri thì nếu mà trên yêu cầu công việc, Ri thấy cái layout này cũng rất là ok. Nếu mà các bạn không ghi hết từng cái thứ ở đây thì các bạn hoàn toàn có thể kẻ đôi nè, xong sau đó ở cái phần này các bạn có thể ghi chú tùy ý. Ri thấy thậm chí cái việc mà chia ra như vậy nó sẽ giúp mình ghi chú cho từng mục nó dễ hơn nữa. Có lẽ vì vậy mà Doddridge là một dấu chia đôi nho nhỏ ở giữa dòng nè. Những trang trắng ở phía sau cũng có chấm vào lề và đánh dấu chia đôi, chia 4 trang, dấu cực kỳ nhỏ luôn nên không hề là mất thẩm mỹ. Giấy Doddridge thì quyển nào cũng tốt nè, đủ láng, không động mực nhưng cũng chống thấm tốt và ít ghosting, không sợ bị lem qua mặt sau. Khác biệt với tất cả những planner trên về thiết kế chính là planner TU, bị simile dập nổi và ép kim với tông lạnh nhìn vintage và sang nè. Đây là dạng có cái bao bọc ngoài bìa giấy ha. Vừa vào sẽ có trang ghi tên, rồi lịch năm nè, rồi tới trang review lại năm 2021 và lên kế hoạch 2022. Planner TU không chỉ khác biệt về cách thiết kế theo tông vintage Nhật Bản mà còn có những dẫn dắt rất là chi tiết, giúp mình suy nghĩ về mục tiêu và lên kế hoạch theo mục tiêu của mình. Trang tháng không đề ngày cụ thể, có một trang đi theo sau để lên mục tiêu cho tháng nữa nè. Phần kế hoạch tuần thì TU làm full 2 trang luôn, có chỗ để ghi chú, có theo dõi thói quen nữa. Cuối mỗi tháng sẽ có một trang review tháng cũ và cuối mỗi quý cũng có template hướng dẫn review lại một quý và đặt mục tiêu cho quý tiếp theo. Chất giấy quyển này vàng hơn những quyển ở trên và hình như định lượng cao hơn nên nó dày hơn một chút xíu, nên viết lên không động mực và chống ghosting cực tốt luôn, mặc dù Ri đã đắp 2-3 lớp mực kali rồi nè. Ri nghĩ là cuốn này sẽ rất là phù hợp để đem tặng này, đặc biệt là những ai mà thích style vintage Nhật Bản á. Ngoài ra thì bạn nào mà muốn bắt đầu với planner và lên kế hoạch chi tiết thì cuốn này cũng sẽ phù hợp vì nó sẽ có rất là nhiều hướng dẫn chi tiết cho các bạn. Quyển này là planner bỏ túi nên ẻm rất là nhỏ, bìa cũng simili nhưng mà được dập theo kiểu canvas nên nhám nhám sờ khá là thích, chỉ hơi sợ nó dơ một tí thôi. Cũng là dạng bìa bọc lấy sổ giấy ở bên trong. Đây là cái túi có thể thay miếng bìa khác nè. Bên này cũng có túi để giấy tờ hay là kẹp hóa đơn sẽ rất là tiện luôn. Bên trong sổ lại thêm túi, trời ơi túi muôn nơi luôn á. Phía sau này thì kèm thêm chỗ kẹp bút, nói chung là độ hoàn thiện rất cao. Vào trong thì sổ có lịch năm, lịch tháng. Vì không gian không nhiều nên mọi thứ đều được tối giản hết. Phần kế hoạch tuần thì Ri ưng lắm vì thấy nó vừa đủ á. Một ngày không có làm quá nhiều task được đâu nên như vậy là ok rồi. Phía sau cũng có một trang trống nè. Em này mặc dù nhỏ nhưng mà do nhập khẩu Hàn Quốc nên giá của nó khá là đắt. Ri nghĩ sẽ phù hợp với bạn nào mà hay đem đi khắp nơi bởi vì có rất là nhiều túi luôn mà size của nó cũng xinh á. Mặc dù Iconic để giấy 120 GSM nhưng mà Ri thấy không quá ấn tượng á, tại vì nó không tráng keo hay sao á nên viết 2-3 lớp nó cũng ghosting như thường à. Quyển này cùng brand với quyển trên, cũng là planner Hàn Quốc. Iconic mỗi năm ra nhiều dòng planner với nhiều mục đích. Dòng này tên là Bubbly Diary. Bìa cùng chất liệu và cùng kiểu với em A6 hồi nãy luôn nhưng mà không có túi đựng đồ. Bù lại thì thiết kế rất là xinh luôn, theo thêm caro màu. Lịch tháng hay là kế hoạch tuần đều có đệm thêm caro màu rất là xinh. Ri thì siêu mê caro nên rất là thích thiết kế này. Mà không chỉ có những layout cơ bản đâu, ở phía sau này có nhiều trang hình lắm luôn á. Trang sinh nhật nè, rồi những trang hình khác để mình trang trí nè. Mê nhất là những trang caro ở cuối, caro xịn đẹp mà nhìn xinh thiệt sự luôn á các bạn. Nè, mê không? Nhưng cũng như giấy quyển A6 nãy Ri nói, giấy quyển này dù là 120 GSM nhưng mà độ chống thấm không cao lắm, nên là viết nó ghost qua mặt sau nè. Các bạn dùng bút ra mực nhiều nhớ là chú ý nha. Ngoài hơi thất vọng một xíu vụ giấy ra thì Ri rất là thích hai em planner này và Ri thật sự xài luôn á các bạn. Cuốn này thì Ri để ghi nhật ký hàng ngày, mỗi ngày ghi một điều mà mình tâm đắc nhất hoặc là mình cảm thấy nhớ nhất. Quyển này thì Ri dùng để lên kế hoạch của tuần. Thực ra thì chưa chắc đã xài hết đâu bởi vì tính chất công việc nên là Ri sẽ thay đổi từ quyển này qua quyển khác chứ không có xài chia một cuốn. Nhưng mà layout này nó cũng khá là xinh á nên có thể tận dụng để dán các cái băng keo màu, băng keo hình washi tape mà Ri mua để trang trí lên nó cũng ok. Với lại hai cuốn này có ngày sẵn nên là phải xài nữa, hôm là năm sau không xài được nữa. Quyển planner mà các bạn yêu cầu review nhiều nhất đây rồi. Ri mua hẳn limited edition về luôn để review nè. Quyển này khá là đắt so với mấy quyển bình thường của Crabbit. Ri nghĩ là do phụ kiện các thứ như là túi rồi bút đồ nè, có cả sticker phân trang, một cái là sticker nhựa và một cái là giấy ha.
Còn đây là sổ nè, thiết kế hoa vàng nhìn rất là dễ thương và ấn tượng đúng không? Bìa giấy cứng và gáy cũng là giấy. Độ hoàn thiện không được tốt cho lắm, và giấy này á, nếu mà để vào ba lô ma sát nhiều thì tầm nửa năm là bong ra phải dán lại rồi. Bên trong là các template phổ biến như lịch năm, kế hoạch tháng nè. Phiên bản giới hạn này có những ô caro khá tương tự với quyển Bubbly Ri vừa review. Kế hoạch tuần thì dàn hết qua 2 trang luôn, và trang nào cũng có viền trùng màu với màu sổ. Tuy nhiên có nhiều trang bị dơ á, như là trang này nè, hoặc trang này thì siêu dơ luôn, hầu như không dùng được luôn á. Quyển này khâu gáy cũng không kỹ nên mở không có phẳng sổ được. Để các bạn thấy phần giấy nó bị đội lên không? Chất giấy của Crabit thì ổn, khô mực nhanh và cũng không thấm qua trang sau hay ghosting nhiều. Nói chung là với tầm giá này, tầm 200.000 thì Ri thấy là có nhiều lựa chọn khác chỉnh chu và hợp lý hơn. Hy vọng là đội ngũ Crabit có thể cải thiện chất lượng của sổ, đẩy mạnh khâu kiểm tra chất lượng trước khi đưa đến tay khách hàng. Trong đám planner thì đây là quyển đắt nhất, kết hợp giữa hãng Moleskine và Starbucks với giá là 600.000 một cuốn. Trời ơi, bìa này nhìn nghệ nè, bên trong được thiết kế rất là đặc biệt và có gu, đúng kiểu Starbucks luôn. Những trang mở đầu của planner Starbucks rất là đẹp, từ hình ảnh 12 loại cà phê đại diện cho các tháng trong năm đến lịch năm, lịch sự kiện và múi giờ thế giới. Mỗi tháng sẽ có trang cover riêng và ghi thông tin chi tiết các loại cà phê đại diện, kèm theo một bản kế hoạch tháng kẻ sẵn, còn lại thì đều là trang trơn dạng kẻ ngang, không có kẻ sẵn kế hoạch tuần. Chất giấy mỏng và thiệt sự là khá thất vọng vì nó không chỉ ghosting mà nó còn thấm mực nhẹ qua mặt sau nữa. Bề mặt giấy sờ thì láng mướt, nhưng khi viết bút brush lên thì nó hột hột như thế này, nhìn khá là chán á. Mặc dù đây là quyển đắt nhất nhưng mà Ri không có ấn tượng gì đặc biệt hết. Các bạn nhất là cái giấy á. Ri thì hay xài brush và bút màu các loại, thì giấy thì thật sự là không có chịu nổi được những cái loại bút đó. Ri nghĩ ưu điểm duy nhất của em này đối với Ri đó là đi gặp khách hàng hay là cần làm màu thì cầm lên nhìn nó có vẻ sang chảnh, vì nó có Starbucks ở trên này, thể hiện cái giá 600.000. Mặc dù hầu hết planner là dạng A5 nhưng kích thước không có bằng nhau. Ví dụ như các bạn này có size A5 khá là chuẩn nè, còn hai bạn này lại là A5 gầy, trang giấy nó sẽ hơi dài một xíu. Còn hai bạn này lại là A5 mini. Ri thích kiểu mập mập xinh xinh như vậy vì nhìn nó gọn á, trang trí cũng dễ hơn một chút. Tiện thể so sánh em A6 vô để các bạn biết kích thước luôn ha. Nếu các bạn đi làm rồi và mua sổ để phục vụ công việc thì Ri nghĩ những cuốn như là Furin, sổ tay handmade hoặc là dot grid với những cái thiết kế tối giản thì Ri nghĩ phù hợp với các bạn. Hoặc là nếu các bạn đi khắp nơi và túi hơi nhỏ tí xíu thì cuốn này rất là ok, nhìn chuyên nghiệp mà đẹp, nhiều túi nữa. Còn nếu các bạn là học sinh hoặc là làm planner vì sở thích thì Ri nghĩ cuốn nào cũng phù hợp, tùy vào gu của các bạn. Bởi vì dù thiết kế có tối giản thì khi các bạn dán sticker hoặc là các bạn trang trí lên thì nó cũng đẹp thôi. Giống như Ri vậy nè, cuốn nhỏ thì Ri trang trí sticker siêu mini. Đó, nhìn cũng dễ thương mà đúng không? Nếu còn thắc mắc nào về planner thì các bạn comment xuống bên dưới Ri sẽ trả lời nha. Và nếu thấy hữu ích thì hãy share cho bạn bè cùng biết cách chọn planner cho năm nay. Và hãy subscribe channel của Ri nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau vào ngày mai. Bye bye!